Chào con. Chào cô. Con có thể giới thiệu bản thân mình cho cô và các bạn biết được không? Có. Chào cả. Mình xin chào tất cả các bạn. Mình xin chào tất cả các cô. Mình tên là Hoàng Chị. Năm nay 14 tuổi. Mình học lớp 31 trong môn ngành tuổi vi sinh. Bây giờ bạn Hoàng chỉ có thể giúp cô Thanh trả lời một số câu hỏi về bộ môn toán IQ không? Có. Người bạn muốn đồng hành xuyên suốt trong quá trình học bộ môn toán số học vui toán IQ là người bạn gì nhỉ? Người bạn gì đấy con? Bạn Hiên Chủ Ngọc. Cô Thanh nhắc nhé. Người bạn mà xuyên suốt trong quá trình học bộ môn toán số học vui toán IQ đó là người bạn ban tính. Con nhớ chưa? Người bạn gì nhỉ? Mình tên Vậy người bạn ban tính của chúng mình có khung hình gì đấy nhỉ? Hiên Chủ Ngọc. Rất giỏi, nó có Thanh gì đấy? Thanh gì? Thanh gì nhỉ? Nó có Thanh ngang. Thanh ngang là nhiệm vụ chia ban tính thành mấy phân nhỉ? 3 phần. 7 phân. 3. Con nhìn vào đấy nào. Thanh ngang có nhiệm vụ chia ban tính thành mấy phân đấy nhỉ? Nó có nhiệm vụ chia ban tính thành 2 phần đấy. Con nhớ chưa? Đó là phần phía trên này và phần phía dưới này. Bạn Hoàng Chỉ cần nhớ chưa? Bây giờ vào câu hỏi tiếp Hoàng Chỉ nhé. Các hạt ban tính ở phía dưới khi tiến sát với thanh ngang nó có giá trị là mấy nhỉ? 1. Chính xác. Các hạt ban tính ở phía trên khi tiến sát với thanh ngang nó có giá trị là mấy nhỉ? 3. Là mấy? 3. Đúng chưa? Con đếm đến con bé con bao nhiêu đấy? 1. 2 3 này, 4 này, 5. Và các hạt ban tính ở phía trên khi tiến sát với thanh ngang nó có giá trị là 5. Con nhớ chưa? Bây giờ con có muốn thực hiện một số phép tính đơn giản trên người bạn ban tính này không? Are you ready? Ban tính chuẩn bị. Xóa dài. Một cộng 1 bằng mấy rồi nhỉ? Con nhìn xuống đếm xem mấy hạt đó. Con đếm nào. 1. 2. Đây là Cộng 1. con đếm lại nào. 1 2. Đây là 2 phần. chính xác. Đấy là 2, nhớ chưa? Lần sau bạn Hoàng chỉ nhớ tập trung học bài này và chú ý lắng nghe cô giảng bài hơn nữa nhá. Con cảm ơn con về chỗ.